Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 233, sau khi nhấn chìm Gia Lăng Quan trong biển nước trước sự ngơ ngác, ngỡ ngàng, bật ngửa của đội quân song phương, đợi nước rút đi, đám thất quái một lần nữa đột phá vòng vây, xông lên phía trước. Mấy vị phong hào đấu la lại tìm về đối thủ cũ, quyết chiến một trận ra ngô ra khoai. Đường Tam như trước bay qua trước mặt Bỉ Bỉ Đông. Thù mới hận cũ, hắn muốn triệt để hủy hoại nàng để đòi lại công đạo. Cùng lúc Đường Tam tiến lại gần, Bỉ Bỉ Đông ra lệnh cho thuộc hạ khởi động tất cả các cơ quan mật thất, đồng thời tử vong lĩnh vực cũng được nàng mở ra. Nhận thấy thực lực của Bỉ Bỉ Đông mọi mặt đều đã giảm sút, Đường Tam bình tĩnh xuất ra Lam Ngân lĩnh vực đối chọi lại. Hải thần tam xoa kích trong tay Đường Tam còn chưa chạm tới thân thể Bỉ Bỉ Đông thì lĩnh vực đã va chạm vào nhau. Khi hai lực va chạm giữa không trung tạo nên một tiếng nổ lớn vang khắp đại quân song phương, một chiêu này đã khiến Bỉ Bỉ Đông nhăn mày, khẽ rên lên một tiếng. Rất nhanh, đệ bát hồn kỹ võ hồn chân thân dưới trạng thái tử vong chu hoàng đã được nàng phát động. Bản thể cùng phân thân đồng thời hướng hai bên trượt lóe, vừa né tránh hải thần tam xoa kích trong tay Đường Tam, vừa tiến tới nương theo đệ bát hồn kỹ võ hồn chân thân vừa mới phóng thích, đem chu mâu bén nhọn đâm thẳng vào người Đường Tam. Đối với một kích này, vô số Lam Ngân Hoàng dưới chân Đường Tam bộc phát ra, đệ nhất hồn kỹ quấn quanh sau khi có được hồn hoàn hơn 5 vạn năm đã tạo thành một cái lưới Lam Ngân bao quanh Bỉ Bỉ Đông. Tuy bị thương nhưng không thể phủ nhận năng lực đến từ người kế nhiệm là sát thần. Lúc này, Bỉ Bỉ Đông đã phóng thích ra đệ nhị võ hồn là phệ hồn chu hoàng của mình. Cùng lúc đó, phỉ thúy liêm đao dưới tốc độ ánh sáng được nàng xuất ra hướng phía Đường Tam mà đâm tới. Mắt thấy Gia Lăng Quan rơi vào tình huống bất hảo, đồng thời lại bị kích thích khi nhìn thấy đại sự, chiến ý của nàng hoàn toàn bùng nổ, không một chút để ý đến trạng thái tinh thần của bản thân, đem toàn bộ thực lực phát huy ra để chiến đấu. Đối mặt với công kích của Bỉ Đông, Đường Tam không một chút hoang mang. Hải thần tam xoa kích trên tay đập xuống mặt đất một nhịp, cả người như giỏ phóng lên cao, chân phải như lốc xuất ra một cước. Trong phút chốc, một đạo hồng quang từ chân trái Đường Tam bộc phát ra. Cũng trong lúc này, ở một phía khác, Hồ Liệt Na và Tà Nguyệt đã thi triển võ hồn dung hợp kỹ, khiến thực lực bộc phát không thua kém gì phong hào đấu la. Cộng thêm việc sát thần lĩnh vực của nàng đồng thời phát động không chỉ ảnh hưởng đến đội quân song phương mà ngay cả đám lục quái cũng phải chật vật đối phó. Nhận ra tiếp tục tiêu hao hồn lực không phải là cách hay, Cử Bảo Lưu Ly Tháp trên tay chữ Vinh Vinh sáng lên, nhưng theo đó tất cả dồn hồn lực vào đế Mộc Bạch. Dựa theo cách này, thực lực của hắn có thể ngang ngửa phong hào đấu la, cùng với kinh nghiệm thực chiến trên Hải Thần Đảo bấy lâu nay cũng có thể đối phó với dung hợp kỹ của đối phương. Rất nhanh sau khi hồn lực được dung hợp, một kích đầu tiên phóng thích ra đã đánh lui Hồ Liệt Na khiến thân thể nàng phải yếu ớt chống đỡ. Mà lúc này, sát thần lĩnh vực nàng triển khai ra không chỉ làm cho đội quân võ hồn đế quốc quên đi thống khổ, rơi vào trạng thái mê man, mà còn giúp cho thiên đấu đại quân càng thêm liều mạng chiến đấu. Quay trở lại với Đường Tam và Bỉ Bỉ Đông, cuộc chiến đã trở nên cao trào hơn bao giờ hết. Sau khi phá tan mạng lưới Lam Ngân dày đặc, Bỉ Bỉ Đông bất giác lui về phía trong thành Gia Lăng. Mặc dù trên phương diện va chạm tinh thần thì nàng không phải là đối thủ của Đường Tam, nhưng một khi đã cẩn thận đem tinh thần lực tự bảo vệ mình thì lại hoàn toàn có thể. Dù sao, phong hào đấu la 99 cấp cũng có được tinh thần lực cực kỳ thâm hậu. Chỉ cần không để cho Đường Tam có cơ hội phát động từ cực ma đồng, những loại tinh thần công kích khác không đủ khả năng gây thương tổn tới Bỉ Bỉ Đông. Mà về mặt hồn lực, Bỉ Bỉ Đông đã sớm khôi phục, mục đích của nàng chính là trong khoảng thời gian đang bị cạn kiệt tinh thần lực này, làm cho Đường Tam cùng nàng liều mạng so đấu hồn lực, lấy ưu điểm của mình đánh vào yếu điểm của đối phương. Việc thay đổi phương hướng này không thể nghi ngờ sẽ khiến cho Đường Tam càng khó khăn hơn khi ngăn cản. Ngay khi chân trái xuất ra một cước, hai mắt Đường Tam đột nhiên sáng rực lên, hải thần chi tâm trên tam xoa kích cũng đồng thời sáng lóe theo. Một tầng kim quang màu vàng nhạt cơ hồ trong nháy mắt lan tràn khắp phạm vi hơn 1000 mét trên toàn bộ chiến trường Gia Lăng Quan. Ngoại trừ Đường Tam, bất luận là người của Thiên Đấu Đế Quốc hay Tinh La Đế Quốc, động tác đều dừng lại một chút, tinh thần chợt có chút hoảng hốt. Lúc này thì các cơ quan mật thất được lắp đặt sẵn trên thành Gia Lăng cũng đã khởi động xong. Không thể nghi ngờ, Bỉ Bỉ Đông vừa vặn căn đúng thời gian này để thối lui vào trong thành. Đây liệu có thật sự là lá bài tẩy của Vũ Hồn Đế Quốc hay không? Sức mạnh thật của các cơ quan này như thế nào? Cùng theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé! Đến đây thì cũng hết tập 234 Đấu La Đại Lục. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.